Chào mừng các cậu đến với kênh Thì Sao Nhỉ? Tớ là Hồng Xiêm, người dẫn chính của kênh. Cách đây không lâu tớ nhận được một câu hỏi thế này: làm thế nào để cải thiện kỹ năng giao tiếp? Với nhiều năm kinh nghiệm giao tiếp quẻ quặt, tớ treo mất một lúc. Trước tớ hay giao tiếp bằng tâm linh ấy. Buồn quá, im lặng. Vui quá, im lặng. Sợ quá, im lặng. Xấu hổ quá, im lặng. Phấn khích quá, mà cũng im lặng luôn. Nếu cậu cũng đang giao tiếp bằng tâm linh thì không cần phải buồn đâu. Tớ nhận ra ưu điểm của phương thức giao tiếp này là nó giúp chúng ta chọn lọc những người quan tâm đến mình, chọn ra những người thực sự muốn kết nối và an toàn dành cho bản thân, và thế là đủ. Thế nhưng đến một thời điểm cậu sẽ cần phải thay đổi để phù hợp với hoàn cảnh. Ví dụ như thời điểm đi bán mình cho tư bản chẳng hạn. Lúc đó việc giao tiếp xã hội sẽ trở nên quan trọng hơn và cậu bắt đầu trở nên bối rối. Vậy thì làm thế nào đây? Chủ đề lần này của tớ là tự tin. Mặc dù nội dung này tớ sẽ không trực tiếp nói về vấn đề giao tiếp, nhưng tớ nhận thấy hiểu biết về sự tự tin là điều vô cùng cần thiết nếu cậu thực sự muốn cải thiện kỹ năng giao tiếp hay nhiều các kỹ năng khác tùy vào nhu cầu của cậu. Bây giờ thì chúng ta cùng bắt đầu nhé. Để mà nói về lợi ích của sự tự tin thì nó như cái ghế ấy, vì không phải bàn. Tự tin mang lại rất nhiều lợi ích. Ví dụ như cải thiện khả năng đưa ra quyết định, tăng cường khả năng giao tiếp, khả năng đối phó với áp lực và thất bại, khả năng đạt được mục tiêu, cải thiện sức khỏe tinh thần, tạo ấn tượng tích cực cho người khác, khả năng phát triển bản thân, vân vân và mây mây. Tóm lại, miễn là cậu có đủ sự tự tin thì cái gì cậu cũng dám làm. Đôi lúc cậu làm đúng, ổn mà. Đôi lúc cậu làm sai, vẫn ổn thôi. Tự tin có nghĩa là cảm giác tin tưởng vào bản thân. Khi một người đang ở trong trạng thái đầy đủ niềm tin, họ tin tưởng vào năng lực bản thân và dễ dàng đưa ra các quyết định. Cậu nào cung thiên bình vào xác nhận nhé. Ngược lại, việc thiếu thốn niềm tin khiến họ ngay lập tức rơi vào trạng thái tiêu cực khi phải đối mặt với các thử thách hoặc bất kỳ sự thay đổi nào. Điều này được gọi là tự ti. Còn khi niềm tin quá sung mãn nhưng lại thiếu hiểu biết, họ sẽ rơi vào trạng thái tự mãn, kiêu căng. Họ quên mất cách xem xét lại bản thân, và điều đó khiến cho họ khó có thể học hỏi thêm bất cứ điều gì. Giống như việc cậu không thể sống dễ chịu, thoải mái ở sa mạc hoặc Bắc Cực. Chúng đều sở hữu một dạng thời tiết cực đoan, hoặc là quá nóng, hoặc là quá lạnh. Tương tự, việc quá thiếu hay thừa niềm tin đều mang lại những điều không mấy dễ chịu cho chúng ta. Hãy học cách giữ cân bằng nhé. Tớ không phải một người sẵn có niềm tin mạnh mẽ vào giá trị bản thân. Có thể điều này đến từ những trải nghiệm tuổi thơ, khi mà đa phần các ý kiến hay cảm xúc của tớ đều khó được chấp nhận bởi chính những người thân trong gia đình. Khi cậu thấy một đứa trẻ đang khóc, cậu sẽ làm gì chứ? Chạy lại và hỏi, chuyện gì đang xảy ra với con thế? Hay chỉ đơn giản ngồi xuống bên cạnh nó với một mẩu khăn giấy? Đây là một hành động hết sức đơn giản và bình thường. Nó thể hiện việc cậu quan tâm và sẵn sàng lắng nghe người đối diện. Nhưng nếu tớ khóc, những người thân này họ sẽ kiểu thế này: có thế mà cũng phải khóc, rồi mặc kệ cho khóc chán thì thôi. Hoặc là nít, đương nhiên là với một cái roi ở trên tay. Điều họ mong muốn là sự im lặng. Việc họ làm là ra lệnh. Chỉ từ những việc nhỏ nhặt như thế và hàng trăm việc nhỏ nhặt khác, nó khiến tớ cảm thấy sợ hãi khi chia sẻ về cảm xúc hay ý kiến của cá nhân. Lúc nào cũng ở trong trạng thái nếu sai sẽ bị ăn đòn. Vậy thì tự tin ở đâu ra chứ? Trong quá trình đi tìm kiếm sự tự tin, tớ nhận ra mối quan hệ rắc rối giữa tự tin và can đảm. Đủ tự tin thì cái gì cậu cũng dám làm. Thế nhưng phải làm thì mới có được sự tự tin. Khéo le chưa? Hồi tớ học lớp 1, tớ được xếp ngồi cạnh một bạn gái, trông cũng thơm. Tớ ti toe bắt chuyện làm quen. Cuối cùng bạn ấy mét cô là tớ nói chuyện riêng trong lớp. Kể từ đó mỗi khi gặp người lạ, nếu người ta không chủ động trước thì tớ sẽ chỉ giữ im lặng thôi. Biết đâu là bị mét cô ấy. Khi cậu làm việc gì đó lần đầu tiên thì mối quan hệ rối rắm giữa sự tự tin và can đảm chưa thực sự là vấn đề. Vì hồi đó cậu chưa biết sợ. Nhưng thử nghĩ xem, nếu cậu đã thất bại một lần, cậu sẽ nghĩ rằng ôi mình làm việc này thật tệ, mình không có tài năng trong lĩnh vực này, mình sẽ lại thất bại nữa cho mà xem. Vậy cậu vẫn sẽ bắt tay vào làm lại một lần nữa chứ. Bóng ma của quá khứ sẽ đuổi theo ngay phía sau cậu. Và cái vòng xuất hiện. Không tự tin thì không dám làm. Không dám làm thì lấy đâu ra tư liệu mà đòi tự tin. Những suy nghĩ kiểu như có thể tôi sẽ lại thất bại một lần nữa là dạng suy nghĩ hết sức bình thường. Đa phần mọi người đều trải qua những suy nghĩ thế này, và nó đến từ sự sợ hãi bên trong chúng ta. Tôi nhận thấy suy nghĩ thế này chúng không tồn tại mãi mãi. Chúng cứ đến rồi lại đi. Cứ như thế mãi cho đến khi tớ thực sự bắt tay vào xây dựng lại mọi thứ. Đó là thời điểm chúng tự động biến mất. Có tìm, không ra. Thế nên quan trọng là dám làm. Mặc kệ đúng hay sai, muốn tự tin, hãy dám làm trước. Dám sai và dám chịu trách nhiệm cho cái sai của mình. Ấy chính là can đảm. Người ta cần phải biết mình sai ở đâu trước, sau đó mới tìm cách để sửa lại cho đúng. Có đề bài trước rồi mới đi tìm lời giải.
Chướng ngại thứ hai trên con đường tới sự tự tin, đó là sự đánh giá của những người khác. Vấn đề không nằm ở việc họ đánh giá cậu như thế nào, mà nó nằm ở việc cậu quá quan tâm đến những đánh giá này của họ. Ví dụ như về sắc đẹp, tiêu chuẩn về sắc đẹp thay đổi tùy theo văn hóa, thay đổi theo vị trí địa lý, thay đổi theo thời gian, thậm chí thay đổi theo từng người. Ở châu Âu họ yêu thích da rám nắng, châu Á họ lại thích làn da trắng mịn. Ngày xưa họ tôn vinh những người phụ nữ có thân hình đầy đặn, giờ họ lại thích những người phụ nữ có thân hình mảnh mai. Có người thích nét đẹp của sự trưởng thành từng trải, nhưng lại cũng có người thích vẻ ngây thơ trong sáng. Thế thì người ta nên béo hay là nên gầy đây? Người ta nên có da rám nắng hay là có da trắng mịn? Người ta nên trưởng thành hay nên ngây thơ? Điều này thật ngớ ngẩn. Ai có thể đáp ứng tất cả các tiêu chuẩn này chứ? Cậu có thể không? Tớ thì chắc chắn là không rồi. Ở thời điểm mà tớ còn là một đứa trẻ, mà kể cả trong xã hội bây giờ, vẫn có không ít các ông bố bà mẹ mang tư tưởng cần có một người con trai để nối dõi tông đường, để lo việc hương hỏa. Một người chú họ đã từng nói với tớ và em gái tớ rằng: sau này bố mẹ đẻ em trai rồi á, chúng mày ra rìa hết. ồ, vậy là làm con trai tốt hơn làm con gái. Có phải tớ nên trở thành một chàng trai không? Đôi khi họ không nói nhưng hành động của họ thể hiện tất cả. Ngày tớ học cấp 3, tiền ăn sáng của tớ hay của em gái tớ không đủ để mua một nắm xôi. Còn khi em trai tớ học cấp 3, tiền ăn sáng của nó đủ mua 2 nắm. Hãy nói xem làm con trai có tốt không nào? Như vậy ai lại không muốn trở thành một chàng trai cơ chứ? Người ta cho cậu ý tưởng về việc làm con trai thật tốt biết bao. Nhưng khi cậu muốn trở thành một chàng trai, họ lại nói rằng điều đó thật sai trái. Thật là mâu thuẫn nhỉ? Tiêu chuẩn của xã hội không bao giờ luôn đúng. Và việc quan tâm đến sự đánh giá hay tiêu chuẩn của người khác mang đầy đau khổ. Thế nên hãy suy nghĩ thật kỹ về việc cho phép những người khác áp đặt tiêu chuẩn của họ lên trên người cậu. Kể cả những người đó là những người mà cậu vô cùng yêu quý hay thân thuộc, những người chỉ muốn tốt cho cậu. Nhớ nhé, hãy suy nghĩ thật kỹ về việc cho phép ai đó áp đặt tiêu chuẩn của họ lên trên người cậu. Hãy nghĩ thật kỹ. Nghĩ xong chưa? Thế nếu cậu cảm thấy điều này là không cần thiết, hãy loại bỏ nó đi. Mặc kệ các đánh giá của những người khác và tiêu chuẩn của họ, hoặc là mặc kệ họ, hoặc là sống tự ti, đau khổ cả đời. Cậu cần phải lựa chọn. Còn một điều này nữa, đó là việc tự nhìn nhận và chấp nhận bản thân. Đây là một điều rất quan trọng, không chỉ trong việc tìm kiếm sự tự tin. Đối với tớ, bất kể đau khổ nào xảy ra, nếu tớ không tìm được nguyên nhân xuất phát từ bản thân, thì đó đều không phải nguyên nhân chính xác. Muốn tháo dây thì phải tìm người buộc dây. Nếu cậu cứ mãi cho rằng đau khổ của mình đến từ bên ngoài, đều là lỗi của những người khác, mọi việc sẽ chẳng đi đến đâu. Vậy nên việc tự nhìn nhận bản thân là rất quan trọng, bất kể vấn đề cậu đang gặp phải là gì. Thế nhưng mà để nói về việc tự nhìn nhận và chấp nhận bản thân thì có lẽ đến mai cũng chưa xong mất, mà nội dung này cũng đã khá dài rồi. Vậy nên tớ xin phép để dành vấn đề này sang một ngày đẹp trời khác nhé. Hãy chia sẻ những trải nghiệm và suy nghĩ của cậu về sự tự tin ở phần comment nhé. Tớ vẫn luôn ở đây và luôn sẵn sàng để lắng nghe những chia sẻ của cậu. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.